co? Leonardo DiCaprio. No tak teďka mě Jirka produkční ubytoval a vzhledem k situaci, dneska to je první den natáčení a pěkně leje. Jsme v Wernsdorfu teda. No nevím, jestli to bude podle plánu natáčení, tak uvidíme. Čau. Jsi mi říkal, že se začínám točit vlogy? Ohledně natáčení? A když se tě ptala? Kdo? No ale já nejsem, já začínám. Zajemná, musí kmeňa. Không được đổ lỗi cho ai cả. Thôi. Uống đi. Chúc mừng. Cái tin đâu? Cháu nó về, cháu từ Anh Quốc về đấy. Uống đi. Ai vậy? Cháu Anh Quốc đấy. Mày kể cho các cô chú nghe về cái việc học của Anh Quốc và